chí trong ban tổ chức lễ tang. Kính thưa các đồng chí lãnh đạo các cơ quan, ban ngành, đoàn thể thành phố và xã Lợi Bình Dương. Kính thưa gia đình cùng thân bằng quyến thuộc có mặt trong lễ truy điệu của đồng chí Đinh Văn Trường. Đồng chí Đinh Văn Trường, nguyên thị ủy viên, bí thư chi bộ phường 2, sau thời gian lâm bệnh, mặc dù đã được các y bác sĩ tận cùng gia đình tận tình chăm sóc và điều trị, nhưng do tuổi cao, sức yếu, nên đồng chí đã rất hơi thở cuối cùng vĩnh biệt chúng ta vào lúc 6:30 ngày 2 tháng 1 năm 2022. Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Tân An cùng với đảng ủy, hội đồng nhân dân, ủy ban nhân dân, ủy ban Mặt trận Tổ quốc xã Hội Đồng Nhân tổ chức lễ truy điệu và tiễn đưa đồng chí Đinh Văn Trường về nơi an nghỉ cuối cùng. Kính thưa các đồng chí cùng gia quyến đồng chí Đinh Văn Trường. Đồng chí Đinh Văn Trường sinh năm 1935 tại xã Mỹ An Phú, huyện Thủ Thừa, tỉnh Long An. Sinh ra và lớn lên trên quê hương có truyền thống cách mạng. Ngay từ năm 1967, đồng chí đã tham gia hoạt động cách mạng, làm liên lạc hợp ở Bình Dịch, huyện Tân Đức. Từ tháng 5 năm 1975 đến tháng 12 năm 1976 là ủy viên xã hội Phương Linh, khu 2. Từ tháng 1 năm 1978 đến tháng 11 năm 1980 là chủ tịch ủy ban nhân dân phường 2 thị xã Tân An. Từ tháng 12 năm 1980 đến tháng 12 năm 1984 là vị ủy viên bí thư chi bộ phường 2 thị xã Tân An. Từ tháng 1 năm 1985 đến tháng 7 năm 1991 là phó giám đốc công ty lương thực thị xã Tân An. Từ tháng 8 năm 1991 đến tháng 10 năm 2004 là đảng viên nghỉ hưu, sinh hoạt tại đảng bộ phường 2 thành phố Tân An. Từ tháng 11 năm 2004 là đảng viên sinh hoạt tại chi bộ ấp Rạch Chanh, đảng bộ xã Lợi Bình Dương thành phố Tân An cho đến nay. Với 88 tuổi đời, 47 năm tuổi đảng và 55 năm hoạt động cách mạng, cống hiến cho quê hương đất nước, đồng chí Đinh Văn Trường đã thể hiện rõ bản lĩnh của người cán bộ đảng viên, luôn vững vàng, kiên cường, kiên định mục tiêu lý tưởng, tuyệt đối tin tưởng vào sự lãnh đạo của đảng, luôn thể hiện rõ lòng yêu nước, tinh thần dân tộc, nêu cao tấm gương của người chiến sĩ cách mạng, không sợ hy sinh gian khổ, thể hiện đầy đủ đức tính cao đẹp của người chiến sĩ cộng sản. Công lao đóng góp của đồng chí cho sự nghiệp cách mạng trong chiến tranh cũng như lúc hòa bình đã được đảng và nhà nước ghi nhận và tặng thưởng huy hiệu 45 năm tuổi đảng và nhiều phần thưởng cao quý khác. Kính thưa gia đình của đồng chí Đinh Văn Trường, kính thưa các đồng chí, từ đây đồng chí Đinh Văn Trường không còn nữa, làm cho đảng bộ xã Hội Đồng Nhân mất đi một đảng viên, gia đình mất đi một người thân thương ruột thịt. Chúng tôi xin chân thành chia sẻ nỗi đau buồn sâu sắc này cùng gia đình của đồng chí Đinh Văn Trường. Kính thưa hương hồn của đồng chí Đinh Văn Trường, trong giờ phút chuẩn bị về nơi an nghỉ cuối cùng, xin đồng chí hãy thanh thản ra đi và đồng thời chúng tôi một tình cảm tha thiết từ đáy lòng mình và sẽ mãi không quên những công lao công hiến của đồng chí cho sự nghiệp xây dựng và phát triển của thị xã Tân An, thành phố Tân An. Để tỏ lòng tiếc thương đồng chí Đinh Văn Trường, tôi đề nghị các đồng chí, bạn bè, người thân và toàn thể gia quyến dành một phút mặc niệm để tiễn biệt người đồng chí thân yêu của chúng ta về nơi an nghỉ cuối cùng. Xin tiễn biệt đồng chí Đinh Văn Trường. Phút mặc niệm bắt đầu. Thank you.
Xin trọng cảm ơn đồng chí Lê Thị Quyên. Sau đây xin kính mời đại diện gia đình chúng ta lời phát biểu. Các anh chị trong ban lễ tang, kính thưa ông quý bà con, cô bác, tôi xin đại diện cho gia đình trước hết thì xin chân thành cảm ơn ban lễ tang cũng như quý bà con cô bác đã đến viếng và chia buồn cùng gia đình tôi, cha ông chúng tôi trong lúc tăng gia bố nói có điều gì sơ sót, kính mong ban lễ tang cũng như quý bà con cô bác thông cảm. Xin trân trọng cảm ơn. Xin cảm ơn đại diện gia đình. Kính thưa gia đình, thưa toàn thể, bà con trong hàng quý thuộc gần xa, trong giờ phút đầy trang nghiêm và trân trọng dành cho đồng chí Đinh Văn Trường, thay mặt ban tổ chức lễ tang và gia đình chúng tôi xin được trân trọng cảm ơn quý đại diện của các cơ quan ban ngành đoàn thể, thân bằng quý thuộc và bạn bè thân hữu gần xa đã sắp xếp thời gian đến dự buổi lễ truy điệu hôm nay và tiễn đưa đồng chí Đinh Văn Trường đến nơi an nghỉ cuối cùng. Đó là một nghĩa cử cao đẹp đã dành cho đồng chí Đinh Văn Trường và gia đình. Chúng tôi xin trân trọng cảm ơn và chúc quý đại biểu quý quan khách sức khỏe an khang. Buổi lễ truy điệu đến nay kết thúc. Xin trân trọng kính mời toàn thể quý vị đại biểu quý quan khách bước về với các bàn nghỉ và dùng bữa cùng với gia đình để tan gia chuẩn bị tiến hành lễ di quan. Một lần nữa xin trân trọng cảm ơn. Cha con bơ vơ biết đi về đâu, con gục đầu chỉ thấy đêm đen, con gục đầu chỉ thấy đêm đen. Cha ơi cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha ơi cha bỏ con. Bỗng một ngày trong căn nhà trống vắng, bỗng một ngày cha tôi lìa căn nhà này, cha đi vào lòng đất sâu. Con ngậm ngùi khóc cha nhìn cha, con ngậm ngùi nhìn bóng cha đi, đôi dòng lệ tuôn mãi không ngơi. Cha ơi cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Cha thank you.
khăn tang che dấu mặt người. Cha ơi giọt lệ ướt mi, con ngồi nhìn lá rơi mùa thu. Con chẳng còn những tiếng ru sương, nay chỉ còn vanh trắng khăn tang. Cha ơi cha bỏ con, trọn đời con mất cha thật rồi. Cha ơi cha bỏ con, để đời con trọn kiếp mồ côi. Cha ơi cha bỏ con, cuộc đời con mất cha thật rồi. Cha ơi cha bỏ con, trọn đời con không còn thấy cha. Trên đời này người giàu sang cũng như người nghèo khó, trời đã ban cho ta cảm ơn trời, dù sống thương đau mai kia chết rồi trở về cát bụi, giàu khó như nhau. Nào ai biết trước số phận ngày sau, ông trời sẽ chào. Này nhà lớn, này lời dân chức quyền cao sang, có nghĩa gì đâu, sao chắc bền lâu, như nước trôi qua cầu. Này lời hứa, này thủy chung, này tình yêu chót lười đầu môi, cũng thế mà thôi, sẽ mất ngày mai như áng mây cuối trời. Sống trên đời này tựa phù du, có đây rồi lại mất. Cuộc sống mong manh, xin nhắc ai đừng đổi trắng thay đen. Nào người sang giàu, đừng vì tham tiền bỏ nghĩa anh em. Người ơi xin nhớ cát bụi là ta, mai này trong phai. Sống trên đời này người giàu sang cũng như người nghèo khó, trời đã ban cho ta cảm ơn trời, dù sống thương đau mai kia chết rồi trở về cát bụi, giàu khó như nhau. Nào ai biết trước số phận ngày sau, ông trời sẽ chào. Này nhà lớn lầu vàng son, này lời dân chức quyền cao sang, có nghĩa gì đâu, sao chắc bền lâu, như nước trôi qua cầu. Này lời hứa, này thủy chung, này tình yêu chót lười đầu môi, cũng thế mà thôi, sẽ mất ngày mai như áng mây cuối trời. Sống trên đời này tựa phù du, có đây rồi lại mất. Cuộc sống mong manh, xin nhắc ai đừng đổi trắng thay đen. Nào người sang giàu, đừng vì tham tiền bỏ nghĩa anh em.
người xin nhớ cát bụi là ta mai này chống phai. Người nhớ cho ta là cát bụi, trở về cát bụi xin người nhớ cho. Người nhớ cho ta là cát bụi, trở về cát bụi xin người nhớ cho. Người nhớ cho ta là cát bụi, trở về cát bụi xin người nhớ cho. Người nhớ cho ta là cát bụi, trở về cát bụi xin người nhớ cho. Người nhớ cho ta là cát bụi, trở về cát bụi. Sống trên đời này, người giàu sang cũng như người nghèo khó. Trời đã ban cho ta cảm ơn trời, dù sống thương đau. Mai kia chết rồi, trở về cát bụi, giàu khó như nhau. Nào ai biết trước số phận ngày sau, ông trời sẽ chào. Này nhà lớn lầu vàng son, này lời dân chức quyền cao sang, có nghĩa gì đâu, sao chắc bền lâu như nước trôi qua cầu. Này lời hứa, này thủy chung, này tình yêu chót lười đầu môi, cũng thế mà thôi, sẽ mất ngày mai như áng mây cuối trời. Sống trên đời này, tựa phù du có đây rồi lại mất. Cuộc sống mong manh, xin nhắc ai đừng đổi trắng thay đen. Nào người sang giàu, đừng vì tham tiền bỏ nghĩa anh em. Người ơi xin nhớ cát bụi là ta mai này trong phai. Sống trên đời này, người giàu sang cũng như người nghèo khó. Trời đã ban cho ta cảm ơn trời, dù sống thương đau. Mai kia chết rồi, trở về cát bụi, giàu khó như nhau. Nào ai biết trước số phận ngày. Như nước trôi qua cầu. Này lời hứa, này thủy chung, này tình yêu chót lười đầu môi, cũng thế mà thôi, sẽ mất ngày mai như áng mây cuối trời. Sống trên đời này, tựa phù du có đây rồi lại mất. Cuộc sống mong manh, xin nhắc ai đừng đổi trắng thay đen.